Mời quý vị và các bạn cùng nghe truyện ngắn Cuộc chiến ở đền Tiên Ông. Một buổi chiều tháng 4, Hùng cùng gia đình tìm đến gặp thầy trong trạng thái mệt mỏi, gương mặt đầy vẻ bất an. Hùng khẽ nói: "Thưa thầy, dạo này con luôn cảm thấy trong người không được khỏe. Những ngày gần đây, hình ảnh nơi mà một pháp sư từng đưa con đến làm lễ vào năm ngoái cứ liên tục hiện ra trong đầu con. Con xin thầy kiểm tra giúp con ạ." Thầy im lặng nhìn Hùng một lúc lâu rồi chậm rãi nói: "Nơi đó bị yểm rất nặng. Linh hồn của con đã bị bắt giam ở đó rồi. Ngày mai thầy sẽ đến nơi ấy." Sáng hôm sau, khi trời còn khá sớm, thầy cùng chúng tôi lên ô tô bắt đầu hành trình. Sau gần 2 tiếng di chuyển, xe đến nút giao Liêm Tuyền trên tuyến cao tốc CT01. Nhìn trên bản đồ, chúng tôi biết mình phải đi tiếp thêm khoảng 20 km nữa để đến nút giao Vực Vòng. Rời khỏi cao tốc, xe chuyển hướng về phía Tây, đi qua quốc lộ 1A, rồi tiếp tục thêm hơn 20 km nữa. Lúc này mặt trời đã lên cao, ánh nắng buổi sáng dần xua tan vẻ âm u của bầu trời miền Bắc. Từ xa, trước mắt chúng tôi hiện ra một quả núi cao khoảng 200 mét. Trên đỉnh núi, một lá cờ tổ quốc rất lớn tung bay nổi bật giữa nền trời. Hùng nhìn về phía trước rồi nói nhỏ: "Thưa thầy, phía trước là nơi đó rồi ạ." Chúng tôi hướng mắt theo tay Hùng chỉ. Dưới những tán lá rậm rạp của các cây cổ thụ, những tảng đá lớn thấp thoáng hiện ra. Càng tiến lại gần, lá cờ trên đỉnh núi càng hiện rõ hơn, và cùng lúc ấy, một cảm giác áp lực vô hình cũng dần trở nên nặng nề hơn. Chiếc xe chậm chậm đi qua con đê dẫn vào chân núi, nơi có đền Tiên Ông. Qua ô cửa kính ô tô, khung cảnh hiện ra đẹp như một bức tranh sơn thủy. Quanh chân núi là một hồ nước lớn, mặt hồ phẳng lặng với những gợn sóng lăn tăn phản chiếu ánh nắng ban mai. Khi xe dừng trước cổng đền, tất cả chúng tôi bước xuống. Thầy đi ở giữa, lặng lẽ quan sát xung quanh. Theo vị trí trên bản đồ, nơi này nằm ở khu vực giáp ranh giữa Hà Nội và Hà Nam, nay thuộc Ninh Bình, cách bến đục của chùa Hương hơn 8 km. Bước qua cổng đền, ngay bên phải là một hồ sen nhỏ được ngăn cách với hồ nước lớn bên ngoài bằng một bức tường thấp. Tháng 4, sen đã vào mùa xanh tốt. Những chiếc lá rộng vươn trên mặt nước như đang dồn hết nhựa sống để chuẩn bị cho mùa hoa nở. Anh em chúng tôi theo thầy đi vào giữa sân đền rồi dừng lại. Phía trước là những bậc đá dẫn lên núi. Bên cạnh là ngôi đền Trình, nơi khách thường dừng làm lễ trước khi tiếp tục lên đền chính. Ngoài hiên đền, có 2 người của người nhà đền đang ngồi trò chuyện. Phía dưới sân, cạnh những gốc cây cổ thụ, vài con gà đang cặm cụi bới đất tìm thức ăn. Tất cả tạo nên một khung cảnh yên bình và tĩnh lặng. Thầy đứng lặng giữa sân đền. Bên cạnh thầy là chúng tôi, gồm tôi, Ngọc và Hùng. Sau một lúc quan sát, thầy chậm rãi nói: "Đây là huyệt dương." Giữa khung cảnh thanh bình của trời đất ấy, ở một chiều không gian khác, nơi đây lại đang chuẩn bị diễn ra những điều vô cùng lớn lao. Ở sâu dưới đáy huyệt là một nguồn ánh sáng rất lớn, mang hình dáng của một bông hoa sen màu trắng pha ánh tím nhạt, phát ra thứ năng lượng tinh khiết và mạnh mẽ. Nhưng phía trên bông sen ấy lại bị phủ lên một xoáy năng lượng màu đen khổng lồ. Nhìn vào cái xoáy đó, tôi có cảm giác như đang nhìn thẳng vào tâm của một vòi rồng trước cơn bão lớn, hun hút, sâu thẳm và đầy áp lực đáng sợ. Đó là một dạng năng lượng được mang từ ngoài trái đất đến để yểm lên nơi này, nhằm che lấp và khống chế một linh huyệt tốt. Ngay bên dưới xoáy đen ấy là một chiếc cọc bằng năng lượng, cũng có nguồn gốc từ ngoài trái đất, đang cắm thẳng xuống chính giữa mắt huyệt.
Những gì hiện hữu trên mặt đất chỉ là phần bề nổi, còn phía dưới lại là những tầng không gian khác, nơi các thế lực bên ngoài đã bị đưa xuống trái đất để khống chế và bảo vệ mục đích phá hoại vùng đất này. Không chỉ vậy, rất nhiều dạng thức động vật dị thường, các mầm bệnh cùng những loại độc phi vật chất khác cũng bị đưa xuống và tập trung tại huyệt này. Phía sau gáy của những thực thể đến từ các thế giới bị khống chế ấy đều bị gắn một thiết bị lạ. Khi thiết bị được cắm vào, họ mất hoàn toàn quyền kiểm soát bản thân và buộc phải làm theo mọi chỉ đạo của kẻ xấu. Nhìn xuyên ngược từ họ về thế giới mà họ từng thuộc về, tôi thấy chính thế giới ấy cũng đang bị tàn phá nghiêm trọng, từng bước tiến đến con đường hủy diệt. Ngoài ra, còn xuất hiện hình ảnh của những con người thuộc thế hệ loài người thứ nhất, những người khổng lồ với trái tim rất trong sáng. Nhưng tại nơi này, họ cũng đã bị khống chế và ép phải quỳ thành một vòng tròn xung quanh huyệt để canh giữ nơi đó. Ở sâu bên dưới nữa là rất nhiều pháp sư có nguồn gốc từ nước X đang lợi dụng nguồn năng lượng của linh huyệt này để tu luyện. Và tất cả những gì tôi nhìn thấy, đó mới chỉ là một phần rất nhỏ ngay trước khi bước qua cánh cổng để đi vào sân đền. Tôi còn đang đăm chiêu suy nghĩ thì thầy chậm rãi nói: Các con nhìn đi, chúng yểm rất nhiều tầng đấy. Tôi tập trung nhìn theo dấu vết ánh sáng của những kẻ từng đến nơi này để yểm huyệt. Càng nhìn sâu, tôi càng thấy các tầng chồng chất lên nhau, đến hơn 100 tầng mà vẫn chưa thấy điểm cuối. Tôi liền báo cáo: Thưa thầy, con đếm đến hơn 100 tầng rồi mà vẫn chưa hết ạ. Tầng chính là những lớp yểm trừ được tạo dựng qua nhiều thời đại khác nhau. Mỗi khi một nhóm pháp sư tìm đến vùng đất này, họ lại thiết lập một trận yểm riêng, chiếm giữ và cai quản một tầng năng lượng của linh huyệt. Những nhóm đến sau không phá bỏ lớp cũ mà tiếp tục dựng thêm những tầng mới, chồng lên các tầng đã có từ trước. Cứ như thế, qua hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm, vô số lớp yểm được bồi đắp nối tiếp nhau như những bức tường vô hình bao phủ linh huyệt. Nhiều vùng đất thiêng trên khắp Việt Nam đã bị phong tỏa bởi những tầng năng lượng chồng chất như vậy. Riêng nơi này, số tầng yểm đã vượt quá 100 lớp. Đứng cạnh tôi, Ngọc nhìn xuống khoảng không trước mặt rồi nói: Thưa thầy, phía dưới vẫn còn rất nhiều lớp mà. Thầy chỉ khẽ gật đầu. Mà là cách gọi những hang ổ mà các thế lực ấy dựng lên bên trong từng tầng yểm. Mỗi tầng có thể chứa vô số mà liên kết với nhau thành một mạng lưới dày đặc. Đó là nơi chúng tập hợp lực lượng tâm linh, cất giấu năng lượng và duy trì sự hiện diện của mình qua thời gian. Có những tầng chỉ có vài chục hang ổ, nhưng cũng có những tầng tồn tại hàng triệu, thậm chí hàng tỷ lớp mà, lớn nhỏ đan xen như một mê cung khổng lồ dưới lòng linh huyệt. Không gian bỗng trở nên tĩnh mịch và u ám. Dường như những thế lực ẩn sâu bên dưới đã phát hiện ra sự hiện diện của thầy. Bắt đầu cho một cuộc thanh trừng, thầy trầm giọng nói: Vạch hết các lớp mà ra, bắt đứa dưới cùng lên đây. Khi kẻ xấu ở tầng sâu nhất bị đưa lên, thông qua Ngọc, nó khai rằng mình đã ở nơi này hơn 4.000 năm. Thầy nhìn nó rồi hỏi: Hơn 4.000 năm mà, mày có gốc từ nước X phải không? Nó đáp ngắn gọn: Đúng. Ngọc quan sát một lúc rồi nói: Thưa thầy, người này vẫn chưa phải là kẻ cao nhất ạ. Thầy vẫn trầm giọng đáp: Thế à, bọc bông sen yêu thương vào trái tim nó, cho nó tan đi. Ngọc hỏi lại: Thầy cho vào bụng cho nhanh đi ạ. Thầy gật đầu: Cho chúng vào bụng thầy luôn đi. Về sau tôi mới hiểu, cho vào bụng không phải là một cách nói tượng trưng. Theo lý giải của thầy, mọi thứ được đưa vào đó đều bị tiêu giải hoàn toàn, tan rã đến mức không còn tồn tại nữa. Rồi thầy nói tiếp: Bắt đứa cao nhất vào đây.
Ngọc tiếp tục quan sát. Thưa thầy, xóa sâu xuống gần lõi đi ạ. Thầy đáp ngay. Xóa hết đi, xóa sạch hết đi. Thưa thầy, cho hội tụ lại đi ạ. Thầy quyết liệt hơn. Cho nó hội tụ lại, bắt nó vào, xóa sạch luôn cả mã nguồn. Vài giây sau, Ngọc lên tiếng. Vào đây rồi ạ. Thầy hỏi. Mày nằm ở đây bao nhiêu năm rồi? Thông qua Ngọc, nó trả lời 4.830 năm rồi. Thầy hỏi tiếp. Thế à, mày có gốc từ nước X phải không? Đúng. Chỗ nào tốt là mày chiếm hết, ăn cướp hết của chúng ta à? Nói thế là nói láo. Ta là kẻ đến đây đầu tiên. Nó đáp đầy vẻ nghênh ngang hống hách. Lúc này thầy không còn kìm giọng nữa. Mày dám bảo tao nói láo à? Tát cho vỡ mồm bây giờ. Gọi đồng bọn của mày đến đây cứu đi. Ta là người tu hành, ta có lòng từ bi nên mới nhắc nhở ông, tha cho ông lần đầu. Gọi Phật Di Lặc xuống đây, chỉ mặt con này xem nó tu cái gì. Phật còn ở dưới ta, không ai dám nói gì đâu. Dưới mày à? Mày cao đến thế cơ à? Mày thuộc thế hệ loài người thứ mấy? Thứ mấy không quan trọng. Đã thế thì túm tóc, đập mặt nó xuống đất. Mày gốc X sang đây ăn cướp đất của chúng ta mà còn mở miệng hỗn láo à? Hả? Ngọc nói. Người ta đang gọi rất đông người đến chống thầy rồi ạ. Giết sạch cả lũ luôn đi. Đưa sang đây bao nhiêu thì giết bấy nhiêu. Bên ngoài trái đất thì lấy lưới bắt hết. Nhốt vào hồ lô luôn đi. Mày gọi tiếp. Nhanh. Người ta nói không nhịn thầy nữa đâu ạ. Túm tóc, đập mặt con này xuống đất. Người ta tái tạo được thầy ạ. À, mày tái tạo được à? Tao bóp cổ nhét bông sen yêu thương vào cho mày nhè hết cơ chế tái tạo ra. Đập thật mạnh vào. Bao giờ mày xin được nói chuyện thì thôi, không thì ông đập cho chết luôn. Người này đặc biệt lắm. Phía sau có kẻ chống lưng rất kinh khủng thầy ạ. Vứt con này ra, bắt đứa đứng sau vào đây. Thầy cho hội tụ hết đi ạ. Xóa mã nguồn con này đi. Dạ được rồi, thầy cho nó vào đi ạ. Bắt nó vào. Dạ vào rồi ạ. Mày từ ngoài trái đất đến à? Mày là tổ tiên của con kia à? Đúng. Mày chống lưng cho nó à? Đúng. Mày chống lưng cho nó đi ăn trộm, ăn cướp đất của chúng ta à? Người ta nhận mình là đấng sáng tạo ạ. À, mày là đấng sáng tạo thật à? Tao hỏi mày nhé. Mày tạo ra mô hình phát triển rồi tự rút ngắn thời gian và không gian lại. Mày có làm chuyện đó không? Người tầm thường như thầy mà cũng muốn biết điều đấy à? Mày không nói thì tao đập mặt mày vào thanh quyền trượng, nhét bông sen yêu thương vào miệng mày, cho mày nhè hết cơ chế tái tạo ra, rồi đập chết luôn. Tao không cần biết mày là ai cả. Mày có làm không? Lúc ấy, trong khuôn viên đền thờ, gió vẫn thổi qua những tán cây cổ thụ. Lá cờ tổ quốc vẫn tung bay trên đỉnh núi dưới ánh mặt trời rực sáng. Nhưng ở một chiều không gian xa xôi giữa vũ trụ, một cảnh tượng hoàn toàn khác đang diễn ra. Một thực thể khổng lồ bằng ánh sáng vàng chói lóa mang hình dáng con người hiện ra. Trên tay thực thể ấy là một thanh quyền trượng rực sáng đang giáng xuống gương mặt méo mó của kẻ phá hoại. Bà ta hiện nguyên hình là tổ tiên của dân tộc X, kẻ luôn tự cho mình ở vị trí tối cao, ngạo mạn và không coi ai ra gì. Trên người bà ta là tấm áo choàng đen phủ dài, đầu đội chiếc vương miện của một kẻ thống trị. Nhưng trước thực thể ánh sáng đang rực cháy kia, mọi quyền năng của bà ta nhanh chóng bị tước bỏ. Khi nguồn năng lượng cuối cùng bị thu hồi, bà không còn khả năng chống cự. Thân hình bắt đầu co rút lại, gương mặt dần hiện lên những nét già nua và hốc hác. Chỉ trong chốc lát, vẻ ngạo nghễ cùng uy quyền ban đầu đã tan biến, để lộ một hình hài xấu xí, đen đúa và xác xơ. Bà ta đang gọi người đến cứu và chống lại thầy đấy ạ. Giết sạch cả lũ chúng nó đi. Nếu ở ngoài trái đất thì xóa hết mã nguồn rồi đút hết vào hồ lô. Đứa nào từ bên kia sang đây thì bắt đứa ấy hủy diệt hết. Tao hỏi lại lần nữa,
Mày có làm không? Bà ta vẫn đang gọi thêm người thầy ạ. Bà ta nói nếu thầy không dừng lại, vẫn tiếp tục chống họ, thì đời thầy coi như tàn rồi ạ. Ta cũng đang muốn tàn đây. Bắt hết, giết sạch đi, không tha đứa nào cả. Trong người bà ấy vẫn còn đồ đặc biệt của thầy, nên hiện giờ vẫn chưa bị làm sao ạ. Nhấc nó ra, đưa bông sen yêu thương vào, đút thẳng bông sen vào bụng nó, bắt nó nhè hết mọi thứ ra. Dạ rồi ạ. Tịch thu bông sen bất tử và cả viên ngọc phía sau gáy của nó, đập mặt nó vào thanh quyền trượng. Bao giờ nó xin được nói chuyện thì thôi, còn không thì đập cho nó chết luôn đi. Bà ta đang gọi những thế giới ở rất xa xuống tập trung để chống lại thầy đấy ạ. Càng xa càng tốt. Lấy lưới bắt hết, đút vào bụng thầy cho nhanh, rồi xóa sạch mạng nguồn của chúng nó luôn đi. Dạ rồi ạ. Gọi tiếp nữa đi, gọi nữa đi. Dạ vẫn đang gọi tiếp đấy ạ. Gọi càng nhiều càng tốt. Nó gọi đến đâu thì vớt đến đấy, xóa sạch mạng nguồn luôn đi. Bà ấy bảo thầy dừng lại đi, bà ấy sẽ làm ạ. Mày làm mô hình phát triển tương lai đi. Thầy tái tạo lại mặt và tay cho bà ta với ạ. Tao tái tạo lại mặt và tay cho mày đấy. Dạ mô hình phát triển của bà ấy bị hủy diệt rồi ạ. Mày sáng tạo kiểu thế à? Hả? Mày nhận mình là đấng sáng tạo mà làm ra thứ như thế này à? Giờ bà ấy lại bảo không phải đâu ạ. Mày vừa nói mày là đấng sáng tạo cơ mà. Bà ấy bảo chỉ nhận như thế thôi, chứ bà ấy không phải là đấng sáng tạo ạ. Bà ấy xin thầy tha. Mày toan nhận vơ để người ta tưởng thật, rồi dẫn họ vào chỗ chết kìa. Hả con kia? Gọi hết đồng bọn của mày đến đây đi. Gọi hết đi, nhanh lên. Dạ gọi rồi ạ. Vớt hết đi, cho vào bụng hết. Còn lại thì đổ vào hồ lô. Năng lượng mày ăn cắp của người ta giấu ở đâu? Khai ra. Không khai thì ta đập chết, hiểu không? Dạ có khai ạ. Tịch thu hết đi, hút hết vào bụng thầy. Bảo các thế giới xuống đây nhận lại năng lượng đã bị cướp đi. Giờ toàn bộ đã được chuyển hóa thành nguồn năng lượng tốt nhất rồi đấy. Sau khi kẻ đứng sau mọi chuyện bị vạch mặt và trừng phạt, những thế giới từng là nạn nhân của bà ta cũng dần được giải thoát. Sự khống chế kéo dài qua hàng ngàn năm bắt đầu tan rã. Những xiềng xích vô hình lần lượt đứt gãy, trả lại cho họ quyền tự do vốn có. Trật tự bị đảo lộn bấy lâu nay cũng từng bước được thiết lập trở lại. Nguồn năng lượng bị chiếm đoạt được hoàn trả cho những chủ nhân đích thực, nhưng đã trở nên tinh khiết và hoàn thiện hơn sau quá trình chuyển hóa. Ngay lúc ấy, hàng ngàn cánh cổng không gian đồng loạt mở ra. Từ khắp các thế giới, những thực thể từng chịu tổn hại lần lượt xuất hiện. Họ đến để nhận lại những gì thuộc về mình và tận mắt chứng kiến chân tướng của kẻ đã lừa gạt, thao túng họ suốt thời gian dài. Sau đó, thầy tiếp tục cuộc thanh trừng. Mày gọi thêm đồng bọn của mày đi. Chúng mày sáng tạo kiểu ấy à? Hả? Dạ không dám nữa ạ. Mày dám lừa ta à? Họ nói từ nay sẽ từ bỏ ạ. Từ bỏ cái gì? Tội ác chúng mày gây ra thì ai chịu? Bà ta không dám trả lời thầy đâu ạ. Tội ác chúng mày gây ra với cả trái đất này, với đất nước chúng ta thì ai chịu? Mày mở miệng nói một câu là xong à? Gọi hết đồng bọn bên kia sang đây. Dạ bà ta gọi được ai thì đã gọi rồi ạ. Tao tái tạo lại mặt mày, mắt cho mày. Tao giảm ánh sáng xuống để mày nhìn tao đấy. Nhìn đi. Dạ bà ta nhận ra thầy rồi ạ. Nhận ra rồi sao? Hả? Chúng mày liều lĩnh thế à? Dạ không dám nữa. Cái gì? Tội ác chúng mày gây ra suốt chiều dài lịch sử. Mày mở miệng nói một câu không dám nữa à? Là xong, tao hỏi mày đấy. Bà ta không dám trả lời ạ. Thầy hạ giọng. Giết sạch chúng nó đi. Đút cả thế giới của nó vào bụng thầy. Cả con này nữa. Cho vào bụng luôn đi. Con cháu của người này nằm ở rất nhiều huyệt giống như thế này đấy ạ. Lấy bông sen hút mạnh. Hút hết lên. Thầy cho hội tụ lại ạ. Xóa sạch mã nguồn luôn đi. Không cần hội tụ nữa. Lấy bông sen cực mạnh. Hút hết bọng ở các huyệt của Việt Nam lên. Không tha đứa nào cả.
đưa hết vào hồ lô. Tất cả chỗ này thì gọi bọn sâu xuống ăn hết đi. Xóa sạch bản nguồn để lộ ra hết. Thầy cho tất cả năng lượng xấu ở đây hội tụ lại đi ạ. Xóa sạch bản nguồn. Bọc bông sen yêu thương vào cho tan hết đi. Úp chung vào, gõ mạnh cho bay hết. Dạ, sau khi thầy làm xong thì lộ ra rất nhiều cọc yểm. Muôn loài và nhân dân bị cấm ở đây ạ. Đông lắm. Thầy nhổ hết cọc yểm lên, ném hết sang bên kia, lấy một cái cọc cắm thẳng vào đầu thằng cầm đầu. Ở đây còn có cả thế hệ loài người thứ nhất cũng bị yểm ở đây à? Thế hệ loài người thứ nhất à? Rút hết thiết bị ra, tái tạo lại cho chúng nó. Cả muôn loài nữa ạ. Đông lắm. Muôn loài cũng rút hết thiết bị ra, tái tạo lại hết. Các loài rồng, rắn, hổ, báo, tái tạo lại toàn bộ. Ở đây vẫn còn rất nhiều cổ trùng và mầm bệnh ạ. Cái bà mang độc tố và mầm bệnh xuống đây là chủ của cả một thế giới bên đó ạ. Bắt nó về đây. Dạ, về đây rồi ạ. Nhưng vẫn chưa hội tụ hết đâu ạ. Xóa luôn mã nguồn của nó đi. Bắt nó vào. Dạ, vào rồi ạ. Mày mang cổ trùng đến đây à? Đúng ạ. Ai cho phép mày? Người ta nói là được người ở đây nhờ ạ. Đứa nào nhờ? Chỉ cho tao. Người nhờ giờ không còn nữa ạ, nên người ta mới chạy về. Mày chạy, mày phá hoại chúng ta rồi chạy để thoát tội à? Người ta nói giờ người ta không còn liên quan gì nữa đâu ạ. Cái gì? Vậy tội ác chúng mày gây ra giờ ai chịu hả? Không dám trả lời thầy ạ. Mày đưa một đội cổ trùng mạnh nhất cho tao. Người ta đưa ngay ạ. Bây giờ tao bọc bông sen yêu thương vào tim mày. Mày vượt qua được thì tao cho sống. Nó tan ngay thầy ạ. Khi thầy đưa bông sen yêu thương bọc lấy trái tim người đàn bà áo đen, luồng năng lượng đen tối trong bà bắt đầu dao động dữ dội. Cũng vào lúc ấy, một khối ánh sáng trắng khổng lồ hiện ra. Từ xa nhìn lại, nó giống như một đóa sen trắng đang từ từ nở rộ giữa không gian, tỏa ánh hào quang bao phủ toàn bộ thân thể bà ta. Rồi ngay trước mắt mọi người, hình hài xấu xí ấy dần tan vào ánh sáng. Chỉ trong chốc lát, bà ta đã biến mất, không còn để lại bất cứ dấu vết nào trong vũ trụ. Đưa đội cổ trùng đó về Côn Sơn để trừng phạt cái xấu. Con nhìn xem ở đây còn gì nữa không? Bắt thằng Pháp Sư đã chỉ điểm chỗ này về đây. Dạ, bắt về đây rồi ạ. Thầy cho hội tụ hết lại đi ạ. Xóa sạch mã nguồn của nó đi. Giờ bọn nó đều đầu thai ở trung tâm nước X hết thầy ạ. Lần ngược ánh sáng, phá hủy luôn thế giới của con này đi. Đút nó vào bụng luôn. Dạ, được rồi ạ. Đứa nào trùng sống tâm thức với nó ở trung tâm nước X thì lấy bông sen hút ngược về đây, cho hết vào hồ lô, giết sạch đi. Cái lõi của huyệt này cũng không còn nữa rồi ạ. Thế thì còn nói chuyện gì nữa? Bắt đứa ăn cắp lõi huyệt về đây. Dạ, về đây rồi ạ. Mày có lấy cái lõi huyệt ở đây của tao không? Họ bảo là có ạ, nhưng vẫn chưa hội tụ hết đâu ạ. Xóa luôn mạng nguồn của nó đi. Dạ rồi ạ. Ai cho mày ăn cắp như thế? Người ta bảo đây là của người ta, thầy không được nói như thế ạ. Của mày ở đâu ra? Ai sáng tạo ra? Người ta bảo người ta là kẻ tìm đến đây đầu tiên ạ. Thế trái đất này là vô chủ à? Trái đất này được thiết kế ra để làm gì? Mày biết không? Hả? Mày ăn nói kiểu thế à? Mày gốc ích phải không? Đúng thầy ạ. Chúng mày toàn khốn nạn thế à? Mày có trả lại không? Họ không trả và đang gọi người chống thầy ngay ạ. Tất cả đứa nào tham gia chuyện này thì vơ hết đi, đút vào bụng thầy. Cả bên kia nữa, hút sạch sang đây, giết sạch hết. Bà ta vẫn tiếp tục gọi thêm đấy ạ. Gọi đi, nhanh lên, vào hết bụng ta đi. Gọi nữa đi, nhanh. Đã thế thì ông túm tóc mày, đập mặt mày vào thanh quyền trượng cho tan nát luôn cái mặt mày đi. Cái loại ăn không nói có, cái gì cũng nhận vơ là của mình. Đập mạnh vào, phá sạch luôn thế giới của nó đi. Vẫn còn mấy thế giới ở rất xa đang chống lưng cho bà ta ạ. Cho hết vào bụng ta đi, tịch thu lại toàn bộ năng lượng. Dạ rồi ạ. Cho vào bụng hết,
Ngửa mặt con này lên, tái tạo mắt cho nó để nhìn rõ tao là ai. Dạ bà ta nhận ra thầy rồi ạ. Thế mày có trả lại cho tao không hả? Của mày thật à? Bà ta có trả ạ. Trả chưa? Dạ trả rồi. Trái đất này được thiết kế ra để chúng mày tranh giành, rồi mở miệng nói như đúng rồi. Mày khốn nạn thế à? Cái dân tộc X chúng mày toàn như thế cả. Đi ăn cắp, ăn trộm của người khác rồi nhận là của mình hết. Không biết nhục là gì, mặt cứ trơ trơ, tráo trở ra như thế. Đút hết vào bụng đi. Dạ nhờ thầy kiểm chứng giúp, con thấy ở đây có một nguồn năng lượng dùng để phát triển pháp sư ạ. Nó mang nguồn năng lượng này ra ngoài để nuôi dưỡng đám pháp sư, là những đứa chưa được cho ra trường ấy ạ. Vơ luôn cả cái nơi đó vào bụng thầy cho nhanh. Xóa sạch cái thế giới ấy đi. Bắt thằng cầm đầu lũ đó về đây. Dạ về đây rồi ạ. Đưa nó vào đây. Dạ vào rồi. Mày dạy dỗ cái lũ pháp sư đó để làm gì? Thầy cho hội tụ lại hết đi ạ. Xóa luôn mạng nguồn của nó đi. Người ta đang gào thét gọi thêm người đến chống thầy đấy ạ. Túm tóc, đập mặt mày xuống cho gãy hết răng đi. Mày gào to vào. Dạ vẫn đang gào để gọi thêm người đấy ạ. Gọi đi, vớt hết chúng nó vào bụng thầy. Bên kia sang đây còn đứa nào thì vớt hết. Đứa nào cùng sống tâm thức thì hút hết về đây. Thưa thầy, cái kẻ đứng đầu thiên linh vũ trụ là kẻ giao việc cho bọn này vẫn còn ạ. Đứng đầu à? Giao nhiệm vụ à? Bắt nó về luôn. Xóa sạch mạng nguồn của nó đi. Xóa hết, gấp thời gian và không gian lại. Bóp cổ lôi nó xuống đây. Còn con này thì bọc trái tim vào. Dạ về đây rồi. Thầy cho vào đi ạ. Bắt nó vào. Mày giao nhiệm vụ cho nó làm gì? Người ta đang rất tức giận, đang gọi người đánh thầy đấy ạ. Tức giận à? Túm tóc, đập mặt mày xuống đất đi. Mày sáng tạo kiểu như thế này à? Người ta có khả năng tái tạo lại hết ạ. Tao hỏi mày, có đúng mày là kẻ sáng tạo ra nơi này không? Hả? Họ không trả lời thầy đâu. Họ đang tấn công thầy luôn đấy ạ. À, thế thì tao chặt hai tay mày, bóp cổ mày, đút bông sen yêu thương vào miệng cho mày nhài hết cơ chế tái tạo rồi. Bà ta đang huy động tất cả lực lượng, tất cả các loại pháp sư từ trước tới giờ để tấn công thầy đấy ạ. Tất cả bọn nó, tất cả bọn pháp sư trên trái đất này, cả bên ngoài thiên linh vũ trụ nữa, cho hết vào bụng, không thoát đứa nào cả. Bà ta vẫn đang tiếp tục gào lên gọi những thế lực mạnh hơn nữa ạ. Mạnh hơn nữa thì tịch thu hết năng lượng của chúng nó, cho vào bụng thầy hết đi. Còn không? Vẫn còn một cái bọc nằm rất sâu trong vũ trụ. Bên trong chứa những lực lượng cực kỳ tinh nhuệ. Bà ta đang lưỡng lự, không biết có nên gọi hết ra không. Cả cái bọc đó cũng cho vào bụng luôn đi. Không có gì phải lưỡng lự cả. Vào bụng ta hết. Con thấy người này bắt đầu sợ và buông xuôi rồi ạ. Mày chỉ huy cái gì? Mày phá hoại chúng tao à? Mày tạo ra mô hình phát triển tương lai rồi rút ngắn thời gian lại để xem nó đi đến đâu à? Thầy phải tái tạo lại cho bà ta thì bà ta mới làm được ạ. Tao tái tạo lại tay với mắt cho mày đấy. Mày làm đi. Dạ bà ta làm, nhưng cuối cùng là dẫn đến hủy diệt thầy ạ. Mày đứng đầu mà làm kiểu thế à? Hả? Bà ta bảo không dám nữa ạ. Cái gì? Mày gốc X phải không? Hả? Chúng mày phá hoại như thế à? Mày lập ra cả những tổ chức khốn nạn nhất để phá vỡ tất cả à? Người ta xây dựng để mày phá hoại à? Hả? Mày gọi hết chúng nó về đây. Ở trái đất này còn bao nhiêu đứa thì gọi hết về đây. Có gọi không? Không gọi tao chặt chân mày bây giờ. Bà ta chưa biết thầy là ai nên mới dám gọi từng ít một thôi ạ. Tao giảm ánh sáng cho mày nhìn mặt tao đấy. Con kìa. Dạ bà ta nhận ra thầy rồi ạ. Mày làm thế à? Mày đứng đầu kiểu thế à? Mày có gọi không? Bà ta có gọi ạ. Gọi đi, nhanh lên. Vào bụng hết đi. Lấy lưới bắt sạch đi. Cho hết vào hồ lô luôn. Vào hết cái lũ mất dạy. Giết sạch luôn đi. Còn đứa nào nữa không? Dạ không còn ạ. Tao giảm ánh sáng cho mày nhìn thấy mặt tao đấy. Mày nhìn thấy chưa? Dạ bà ta nhìn thấy thầy rồi ạ. Mày làm như thế là đúng hay sai? Bà ta bảo là sai ạ. Sai à? Thế tội mày gây ra thì ai chịu? Bà ta không dám trả lời thầy ạ.
đút con này vào bụng luôn đi. Còn con cháu của bà ta đang đầu thai vào người dương nữa ạ. Xin thầy xử lý cho hết hả? Vớt hết, đút vào hồ lô luôn đi. Sau khi thầy xử lý xong bà này thì các cánh cổng không gian mở ra. Ở cánh cổng lớn nhất có một bà chúa đang chạy ra ngoài vũ trụ ạ. Không chạy được đâu, hút ngược lại, cho vào bụng hết. Những người trước đây từng đến nơi này đều bị kẻ xấu đưa thiết bị vào đầu, rồi biến thành công cụ hết rồi ạ. Tất cả bọn đó vì tham tiền nên làm những việc bại hoại, hại nước, hại dân, cắm thiết bị vào đầu chúng nó. Đằng nào cũng phải đào thải thôi, đằng nào cũng phải đi theo quy luật, cắm thiết bị, cho chúng nó điên hết đi. Dạ, xin thầy xòe tay cân bằng lại chỗ này đi ạ. Đổ nước hồi sinh xuống, làm sạch hết đi, đốt cháy tất cả những gì xấu xa còn tồn tại ở đây. Ngọc nhìn xem linh hồn của Hùng về chưa? Xin thầy làm nốt cái huyệt đối xứng ạ. Với huyệt đối xứng thì ấp chung vào, đặt ngọn lửa xuống, đốt cháy hết đi. Xin thầy cho bọn xấu bên đó hội tụ hết, rồi xóa mã nguồn. Sau đó gọi bọn sâu đến dọn dẹp sạch hết đi ạ. Gọi bọn sâu đấy, xóa sạch toàn bộ cái yểm đi. Con thấy linh hồn của anh Hùng đang được thả ra rồi ạ. Tái tạo lại linh hồn, đổ nước hồi sinh vào. Linh hồn của Hùng vẫn chưa vào lại hết ạ. Đặt bông sen cực mạnh hút về. Về hết chưa? Vẫn còn một phần bị kẹt ở nơi khác, chưa về hết được ạ. Ở nơi khác thì hút về luôn, tiêu diệt hết bọn xấu ở đó đi. Dạ được rồi ạ, về rồi thầy ạ. Lấy dây nêu linh hồn lại, cột bằng sợi dây bạc, không cho ra nữa. Đến lúc này, Hùng mới thực sự trở lại là một con người trọn vẹn, đầy đủ cả thể xác lẫn linh hồn. Khung cảnh xung quanh vẫn không đổi, gió vẫn ào qua những tán cây cổ thụ, đàn gà vẫn cục tác gọi nhau mỗi khi tìm thấy thức ăn. Nhưng vùng quê ấy giờ đây mới thật sự tìm lại được sự bình yên vốn có. Từ nay, nơi này sẽ dần ổn định, hồi sinh và phát triển. Người dân sống quanh vùng sẽ không còn phải đối mặt với những căn bệnh lạ từng ám ảnh họ. Những đứa trẻ sẽ lại vô tư chạy nhảy với ánh mắt trong veo, hồn nhiên của tuổi thơ, chứ không còn những ánh nhìn lờ đờ, vô hồn như trước nữa. Và rồi những người khách thập phương khi tìm đến đây tham quan du lịch cũng sẽ được đón nhận một bầu không khí trong lành cùng nguồn năng lượng chan chứa tình yêu thương và sự hồi sinh. Xong việc, mấy thầy trò chúng tôi lặng lẽ ra về. Chiếc xe chậm chậm lăn bánh rời đi. Phía sau lưng vẫn là lá cờ Tổ quốc tung bay trong ngọn gió lành dưới ánh mặt trời rực rỡ. Truyện ngắn Cuộc chiến ở đền Tiên Ông đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.